Tôi chưa từng nhìn thấy mặt nàng, nhưng tôi biết đêm nào nàng cũng lắng nghe tôi, cho đến cái đêm nàng nhìn thấy mặt tôi và mọi thứ kết thúc. Tôi tên Trương Chi, người ta gọi tôi là gã chài lưới xấu xí ở khúc sông này, và họ không nói sai. Da tôi đen sạm vì nắng gió sông nước. Gương mặt tôi thôi thì mẹ tôi trước khi mất từng nói trời cho tôi cái giọng thì lấy đi cái mặt. Tôi không giận trời, chỉ là có những đêm ngồi một mình giữa dòng tôi ước gì trời công bằng hơn một chút. Thuyền tôi nhỏ, lưới tôi rách, nhưng đêm nào trăng lên tôi cũng hát. Không phải hát cho ai nghe, tôi hát vì im lặng giữa sông đêm nặng nề quá. Hát để quên cái bụng đói, hát để quên rằng ngày mai thức dậy tôi vẫn chỉ là tôi, một cái bóng đen trên mặt nước không ai muốn nhìn kỹ. Giọng tôi vang qua mặt sông, len vào bãi lau, trèo lên những bức tường đá của những ngôi nhà giàu có mà tôi chẳng bao giờ được bước vào. Tôi không biết trong một những ngôi nhà đó có một đôi tai đang chờ tôi mỗi đêm. Nàng tên Mị Nương, con gái quan lớn, sống trong lầu cao nhìn ra sông. Tôi biết tên nàng nhưng khi ấy tôi chưa biết chuyện đó thật sự có ý nghĩa gì với đời tôi. Đêm đầu tiên nàng nghe tôi hát là một đêm rằm. Nàng kể sau này, lúc ấy nàng đang ngồi bên song cửa. Buồn chuyện gì đó chẳng rõ thì tiếng hát của tôi trôi tới, chậm rãi, run rẩy như ánh trăng vỡ trên sóng nước. Nàng bảo, tiếng hát ấy không giống bất cứ điều gì nàng từng nghe trong cái thế giới gấm vóc của mình. Người ta hát cho nàng nghe nhiều lắm. Nhạc công trong phủ, ca nương được mời tới, đàn sáo đủ loại. Nhưng chưa ai hát như thế, như thể người hát đang rót cả nỗi cô đơn của mình vào từng câu chữ. Đêm đó nàng không ngủ được. Đêm sau, nàng lại nghe. Rồi đêm sau nữa, nàng bắt đầu chờ. Bạn có bao giờ chờ một điều gì đó chỉ vì âm thanh của nó chạm đúng vào chỗ trống trong lòng mình không? Mị Nương chờ tiếng hát ấy như chờ một người tình chưa từng gặp mặt. Còn tôi chỉ biết hát. Tôi không biết mình đang được lắng nghe. Nhưng đêm nay im lặng, không có tiếng hát nào vang lên từ khúc sông ấy. Mị Nương ngồi bên song cửa, tim đập loạn nhịp một cách vô lý. Nàng tự hỏi, người ấy đau ốm gì chăng? Hay đã rời thuyền đi nơi khác? 3 đêm liền im lặng. Đến đêm thứ tư, tiếng hát trở lại. Nhưng lần này nghe khàn đục, mệt mỏi như người hát vừa ốm dậy. Nàng thở phào, rồi giật mình nhận ra mình vừa thở phào vì một người mình chưa từng gặp. Đó là lúc nàng biết mình đã rơi vào một điều gì đó không thể quay đầu. Tình yêu đôi khi không cần một gương mặt để bắt đầu. Nó chỉ cần một khoảnh khắc lòng mình rung lên đúng tần số với một điều gì đó bên ngoài. Nhưng nàng chưa biết thứ đang chờ nàng ở cuối con đường ấy là gì. Tôi cũng không biết. Tôi cứ hát đêm này qua đêm khác, không hề hay biết một trái tim đang tan chảy vì mình ở phía bên kia dòng sông. Cho đến một ngày, mọi thứ thay đổi. Cha nàng thấy con gái ngày một gầy đi, mắt thâm quầng, ăn không ngon, ngủ không yên. Ông cho mời thầy thuốc giỏi nhất vùng đến xem mạch. Thầy bốc đủ thứ thuốc bổ, thuốc an thần. Không thứ nào công hiệu. Cuối cùng, chính Mị Nương phải thú thật với cha, giọng run run, mắt cúi xuống nền gạch lạnh. Con không bệnh vì tạng phủ, cha à, con bệnh vì một tiếng hát. Cha nàng sững người. Nhìn con gầy rộc, ông không còn lựa chọn nào khác. Ông sai người dò la khắp vùng sông nước, tìm cho ra kẻ nào đêm đêm cất giọng hát ấy. Người ta tìm đến bến trải của tôi. Hôm đó tôi đang vá lưới, thì thấy một tốp người áo gấm bước xuống bờ sông, dáng vẻ sang trọng lạc lõng giữa đám lau sậy. Họ hỏi, có phải đêm đêm ta vẫn hát trên khúc sông này? Tôi giật mình, chưa hiểu chuyện gì, chỉ biết gật đầu. Họ bảo, tiểu thư con quan lớn muốn mời ta vào phủ hát cho tiểu thư nghe một lần. Tôi tưởng mình nghe nhầm. Một kẻ trải lưới xấu xí như tôi được mời vào phủ quan để hát cho tiểu thư. Nhưng họ không đùa. Tôi được đưa lên bờ, khoác tạm một tấm áo the sạch sẽ hơn, dẫn qua cổng phủ mà đôi chân trần của tôi chưa từng dám bước tới. Người dẫn đường cho tôi là một gã trai trẻ tên Kình, gia nhân thân tín của quan lớn. Suốt quãng đường từ bến sông lên phủ, Kình tục liếc nhìn tôi, ánh mắt nửa tò mò nửa ái ngại. Hắn hỏi tôi, không giấu vẻ ngạc nhiên,
Người là kẻ đêm đêm hát trên sông đó sao? Tôi gật đầu, không nói gì thêm. Tôi biết hắn đang nghĩ gì. Làm sao một kẻ trông như tôi lại có thể phát ra thứ âm thanh khiến tiểu thư đài đá các mất ăn mất ngủ? Đến cổng phủ, tôi phải dừng lại rất lâu, chỉ để nhìn. Cổng phủ cao vút, sơn son thép vàng. Tôi, một kẻ cả đời chỉ quen với mạn thuyền tre nứa, bỗng thấy đôi chân trần của mình lấm lem giữa sân gạch bóng loáng. Khi bước qua dãy hành lang dài, tôi nghe văng vẳng đâu đó tiếng đàn tranh, tiếng cười khẽ của các tiểu thư. Một thế giới hoàn toàn khác với thế giới của tôi. Tôi bắt đầu hiểu, dù mơ hồ, rằng khoảnh khắc này sẽ không kéo dài. Nó giống như một giấc mơ ngắn ngủi mà tôi được phép bước vào trước khi bị đẩy trở lại thực tại. Tôi được đưa đến gần một tấm rèm thêu mỏng. Phía sau rèm tôi nghe tiếng thở khẽ của một người con gái. Người ta bảo tôi hát đi, tiểu thư đang chờ. Tôi hát. Lần này giọng tôi run hơn mọi khi. Không phải vì mệt, mà vì lần đầu tiên tôi biết chắc chắn có người đang lắng nghe mình. Sau tấm rèm, Mị Nương nhắm mắt lại, để giọng hát ấy lấp đầy mình. Đúng là nó, đúng là thứ đã khiến nàng mất ăn mất ngủ. Nàng khẽ mỉm cười, lần đầu tiên sau nhiều tuần. Rồi không kìm được, nàng vén nhẹ tấm rèm the. Đây là khoảnh khắc tôi ước mình có thể xóa đi khỏi cuộc đời. Tôi nhìn thấy ánh mắt nàng đang nhìn tôi. Trong một tích tắc ngắn ngủi, tôi thấy trong mắt nàng có gì đó vụt tắt, như một ngọn nến bị gió thổi qua. Gương mặt nàng vốn đang rạng rỡ, chợt sững lại. Nụ cười trên môi nàng đông cứng rồi nhạt dần. Nàng đã tưởng tượng ra một gương mặt xứng với giọng hát ấy suốt bao đêm. Có lẽ nàng tưởng đó phải là một chàng trai khôi ngô nào đó. Chưa đêm nào nàng nghĩ đến khả năng đó chỉ là một người trải lưới bình thường. Người đứng trước mặt nàng là tôi. Đen đúa, gầy gò, gương mặt mà cả xóm trài còn né tránh. Nàng không nói một lời, chỉ lặng lẽ buông rèm xuống. Sự thất vọng ập đến quá nhanh, quá bản năng, đến mức nàng buông rèm trước khi kịp nghĩ xem mình đang làm gì. Trong khoảnh khắc ngắn ngủi đó, trước khi bị người hầu đưa ra ngoài, tôi nghe thấy giọng nói của nàng, run rẩy, rất khẽ, dường như không định để ai nghe thấy. Sao lại là người này? Chỉ 5 chữ đó thôi, nhưng 5 chữ đó theo tôi suốt quãng đời còn lại. Tôi bị đưa ra khỏi phủ qua cổng sau, không kèn không trống, như một món đồ đã dùng xong. Ra đến bờ sông, tôi đứng lặng rất lâu, nhìn về phía lầu cao. Tôi tự hỏi, sau tấm rèm đó, nàng đang nghĩ gì? Có lẽ nàng đang thấy nhẹ nhõm vì đã đóng lại một chuyện dở dang trước khi nó đi quá xa. Tôi không biết rằng, đằng sau tấm rèm ấy, Mị Nương cũng đang đứng lặng như tôi. Không phải vì nhẹ nhõm, mà vì chính nàng cũng không hiểu nổi cảm xúc đang cuộn lên trong lòng mình. Chỉ sau đó, khi màn đêm buông xuống và tiếng hát quen thuộc không còn vọng lại từ khúc sông nữa, nàng mới bắt đầu nhận ra mình đã đánh mất điều gì. Những đêm sau, nàng vẫn ngồi bên song cửa như trước, nhưng không còn tiếng hát nào cất lên. Nàng tự an ủi mình rằng đó là điều nên làm, rằng một tiểu thư không thể vương vấn một kẻ trải lưới quê mùa. Nhưng đêm nào nàng cũng thao thức, tay vô thức siết chặt tấm rèm the. Nàng không biết, phía bên kia dòng sông, người mà nàng cố quên đi cũng đang trải qua những đêm giống hệt như thế. Chỉ khác, tôi không có ảo tưởng nào để bấu víu. Tôi biết rõ mối tình này ngay từ đầu đã không có đường lui. Tôi trở về thuyền mình, nhưng thuyền không còn là nơi trú ẩn bình yên như trước nữa. Tôi không hát được nữa. Không phải vì hết giọng, mà vì mỗi lần định cất tiếng, tôi lại nhớ ánh mắt ấy. Ánh mắt của người con gái đẹp nhất tôi từng thấy, đang nhìn tôi như nhìn một sự thất vọng. Có một đêm tôi cố hát lại, chỉ một lần, chỉ để xem liệu điều gì còn sót lại không. Giọng tôi cất lên, run rẩy hơn trước. Chưa được nửa khúc đã tắt lịm vì nghẹn ngào. Từ xa, trong lầu cao, Mị Nương nghe thấy tiếng hát đứt quãng ấy. Nàng đứng bật dậy, áp sát vào song cửa, tim đập dồn dập. Nhưng tiếng hát chỉ vang lên được vài nhịp rồi im bặt. Đó là đêm cuối cùng tôi còn đủ sức hát. Từ đêm đó, tôi lui dần vào trong khoang thuyền. Người ta bảo tương tư là bệnh của kẻ có hy vọng. Nhưng tôi tương tư dù biết rõ mình chẳng còn chút hy vọng nào.
Tôi yêu một người mà chính sự tồn tại của tôi đã khiến nàng ghê sợ. Bà lão hàng xóm là người đầu tiên nhận ra có gì đó không ổn. Bà ngồi bên mạn thuyền, nhìn tôi hồi lâu, rồi khẽ thở dài. Con để ý gì trong lòng, nói ra cho nhẹ. Giữ mãi trong bụng, người sẽ hao mòn đấy. Tôi không nói được gì. Làm sao kể cho một bà lão nghèo khó nghe rằng tôi đang tương tư con gái quan lớn. Cơ thể tôi gầy đi từng ngày. Tôi nhớ có một buổi chiều, tôi cố gắng chèo thuyền ra xa hơn thường lệ, chỉ để nhìn rõ hơn bóng dáng lầu cao nơi nàng ở. Từ khoảng cách ấy, tôi thấy thấp thoáng một bóng người đứng bên song cửa. Tôi không dám chèo gần hơn, chỉ đứng đó, giữa dòng nhìn về phía ấy cho đến khi trời sập tối. Đó có lẽ là lần cuối cùng tôi còn đủ sức tự mình chèo thuyền ra xa. Những ngày sau, tôi gần như không rời khỏi khoang thuyền. Có người già trong xóm bảo, đây là bệnh của kẻ mang mối tình không thể nói ra, không thuốc nào chữa nổi. Tôi nằm đó, nhìn mái thuyền cũ kỹ, nghe tiếng nước vỗ mạn thuyền. Tôi nghĩ về năm chữ nàng khẽ thốt ra. Sao lại là người này? Tôi tự hỏi, nếu năm chữ đó mang theo một sự tiếc nuối, thì đời tôi có khác đi không? Cái tôi sợ là chết mà chưa từng được nàng biết đến sự tồn tại thật sự của mình. Không phải là kẻ xấu xí sau tấm rèm hôm đó, mà là người đã yêu nàng bằng cả những gì còn lại trong tim. Đêm tôi qua đời, trời không mưa, không gió lớn. Chỉ có một vầng trăng khuyết treo lơ lửng trên sông. Giống hệt như đêm đầu tiên tôi cất tiếng hát mà không biết mình đang được lắng nghe. Sáng hôm sau, xóm trài nghèo góp nhau lo cho tôi một đám tang giản dị. Không kèn, không trống, chỉ có dòng sông tôi từng hát mỗi đêm lặng lẽ chảy qua. Nhưng không ai biết thứ nằm trong lồng ngực tôi sẽ khiến câu chuyện của tôi được kể lại qua bao thế hệ. Khi chuẩn bị hạ huyệt, người ta phát hiện trong lồng ngực tôi, nơi trái tim từng đập, giờ là một khối gì đó trong suốt, óng ánh như ngọc. Người ta bảo nỗi tương tư của tôi quá lớn, đến mức trái tim hóa thành đá quý. Khối ngọc ấy được đưa về kinh, dâng lên cho cha của Mỹ Nương như một vật lạ hiếm có. Quan lớn liền sai thợ khéo tay nhất vùng tiện thành một chiếc chén trà. Một buổi chiều, Mỹ Nương ghé qua phòng cha, tiện tay rót nước vào chiếc chén ngọc ấy để dùng. Nàng đưa chén lên miệng, định uống, thì bất chợt khựng lại. Trong lòng chén giữa làn nước trà lay động, hiện lên một hình bóng nhỏ. Hình một người ngồi trên con thuyền nhỏ giữa dòng sông cất tiếng hát. Tim nàng thắt lại. Nàng nhận ra hình bóng đó là người trải lưới hôm nào, người mà chính nàng đã lạnh lùng buông rèm. Mỹ Nương hỏi người hầu chiếc chén này từ đâu mà có. Người hầu kể lại câu chuyện về người trải lưới chết vì tương tư. Từng lời như từng nhát dao cứa vào lòng nàng. Nàng ngồi lặng đi rất lâu, tay run run giữ lấy chiếc chén. Nàng nhớ lại đêm đầu tiên nghe tiếng hát ấy. Nàng tự hỏi, mình đã yêu tiếng hát ấy hay yêu cái hình dung tưởng tượng về người hát? Nước mắt nàng lặng lẽ rơi xuống, rơi thẳng vào lòng chén ngọc, hòa vào làn nước trà còn vương hình bóng người xưa. Ngay khoảnh khắc giọt nước mắt chạm vào đáy chén, có một tiếng rạn khẽ vang lên. Chiếc chén ngọc bắt đầu tan chảy ngay trong tay nàng, không phải vỡ vụn mà tan ra như băng gặp nắng ấm, cho đến khi trong tay nàng chỉ còn lại là nước trong veo. Mỹ Nương khóc, không phải khóc vì tiếc một vật quý, mà khóc cho một điều gì đó đã vĩnh viễn không thể nào lấy lại. Một người đã yêu nàng bằng cả sinh mệnh, mà nàng chỉ nhận ra điều đó khi mọi thứ đã tan biến hoàn toàn. Tôi không biết liệu linh hồn tôi có còn vương lại nơi giọt nước ấy hay không, nhưng nếu có một điều an ủi cuối cùng, thì đó là nàng đã khóc cho tôi. Dù muộn màng, nàng đã thật sự nhìn thấy tôi, không phải qua gương mặt mà qua chính nỗi đau tôi để lại. Có lẽ tình yêu không phải lúc nào cũng cần được đáp lại lúc còn sống để có ý nghĩa. Đôi khi nó chỉ cần được ai đó dù muộn màng thừa nhận là có thật. Người đời sau kể lại chuyện này, gọi đó là chuyện tình Trương Chi, Mỹ Nương. Ngày nay người ta dễ dàng yêu một giọng nói qua điện thoại, yêu một hình ảnh qua màn hình. Và rồi đến khi sự thật hiện ra, người ta buông tay dễ dàng như Mỹ Nương đã từng buông rèm.
Nếu ngày ấy nàng chưa từng nhìn thấy mặt tôi mà chỉ mãi nghe tiếng hát thôi, liệu nàng có còn thương tôi đến bây giờ không? Còn bạn, bạn đang yêu một giọng nói hay yêu một con người?